Xin chào mọi người, mình là Chi. Mình là du học sinh Mỹ, mình đã đi học 4 4 năm tại trường Mount Holyoke College, ở gần Boston. Và chào mừng mọi người đến với hang ổ của mình, và cùng ăn bánh và nghe kể chuyện du học Mỹ nhé. Hôm nay bánh của mình là một chiếc bánh dâu strawberry shortcake. Ờm, Lý do thì cũng chắc là cũng chỉ đơn giản bởi vì mình ăn cái bánh này rất nhiều. Hồi năm cuối cùng mình ở Mỹ là năm, Covid, thì hồi đấy rất thích ăn cái bánh này và muốn là được ăn nó nhiều hơn nhưng mà cứ phải chờ đến dịp ấy. Thì đến một lúc chúng mình nhận ra là tại sao phải chờ nhỉ? Và mình cứ muốn ăn thì mình cứ tạo dịp thôi. Và cuối tuần thì thực ra cũng không healthy lắm. Mỗi cuối tuần này chúng mình sẽ đi mua một cái bánh này to gấp đôi cái bánh này về và ăn hết cả tuần. Thì với mình là một cái strawberry shortcake, một cái fruit cake, nó có một cái kỷ niệm rất là lớn cho gần như là cái hành trình khép lại quá trình du học Mỹ của mình. Miếng bánh đầu tiên thì mình sẽ cắt cho những điều cho cuộc sống thường ngày của mình, ở trường Mount Holyoke College. Trước khi đi du học thì cũng có một cái hình dung khá là màu hồng trắng về việc đi du học. Trái ngược với cả những gì mà mình đang nghĩ, tức là một cái intro của How I Met Your Mother, thì đến trường, lúc đến trường lại là phải 5-6 giờ rồi và nó rất tối và mình không nhìn thấy cái trường đâu. Một cái hình ảnh trường rất đẹp long lanh ở trong website của mình thì lúc đấy mình không nhìn thấy, mình chỉ thấy là ôi một tòa nhà đen. Khi mà mình nằm trên cái giường lần đầu tiên đấy thì nghĩ lại cái quá trình mình di chuyển hơn 2 ngày thì cảm giác là "Ồ, mình đang ở đâu nhỉ?" Thì lúc đấy cái reality, cái thực tế nó mới đến là mình đang cách gia đình mình rất xa rồi và mình thật sự đang bắt đầu cuộc sống du học rồi, và cuộc sống du học này có vẻ như là sẽ không như mình mong đợi. Trước đấy thì, mình ở Hà Nội. Hà Nội là một thành phố có rất nhiều thứ diễn ra xung quanh, thế nên là từ bé đã quen việc là mở mắt ra một cái là sẽ nghe thấy âm thanh hàng xóm, rồi là nghe thấy tiếng chợ, đi ra ngoài đường thì có xe cộ, người qua người lại kể cả trong lúc mình ngủ. Lúc sang, trường thì trường ở trên hai ngọn đồi và không âm thanh gì hết. Sáng thức dậy như Bạch Tuyết vậy, nghe thấy tiếng chim hót. Đi xuống dưới thì thấy có cáo chạy qua, xong rồi đi nói chung là đi bên hồ thì có đàn vịt, rồi các con vật khác, thì nó là một cái sự thay đổi rất lớn. Lúc mới sang ấy thì mình luôn nghĩ mình là một con người hợp với cả nếp sống thành phố, là phải được New York City, phải, kiểu, lao vào cái nhịp sống đấy. Thì dần dần sau quá trình 4 năm ở trường thì mình nhận ra là, thực ra mình cũng không thích tiếng ồn nhiều như thế. Với mình lúc đấy thì một cái thành phố như là New York nó đã hơi bị too much, hơi bị overwhelming rồi. Với mình thời điểm đó thì sẽ muốn một cái môi trường nó nhẹ nhàng hơn, nó cho mình cái khoảng không gian để mình được, sống trong cái suy nghĩ của mình. Wow, incredible! This sẽ rất rất là đẹp cho phần insert các bạn ơi. Maybe các bạn, khách mời tiếp theo đừng chọn bánh layer để cắt nhé. Mình thứ hai thì sẽ dành cho những người chị và những người bạn của mình. Thực ra là mình cũng may mắn khi mà gặp được những người bạn rất là supportive trong quá trình mà mình đi du học. Thì các chị, nói chung là các chị lôi mình đi chơi, lôi mình đi ăn, lôi mình đi, sinh hoạt hoạt động ngoại khóa và luôn cho mình một cái năng lượng là tại sao mình không làm nhỉ? Cái phong cách giáo dục, cái cảm giác mà trường tạo ra cho các bạn đều là chúng mình đang là một tập thể, chúng là một cộng đồng, thì đừng ngại nói ra khi mình cần sự giúp đỡ. Với có khi là nhiều khi mọi người nghĩ là một trường nữ sinh thì maybe sẽ khá là nhiều mean girls này, mọi người sẽ lao vào nhau này, hay là những cái định kiến chắc là do phim ảnh nhiều về trường nữ sinh rồi. Thực ra là bản thân mình ngay từ cái thời điểm ban đầu khi mà suy nghĩ xem là mình có nên lựa chọn một trường nữ sinh không, thì mình cũng gặp những cái suy nghĩ đấy. Thì khi mà mình hỏi chị bạn mình lúc đấy là cũng đang học trường nữ sinh thì chị bảo là "Không, trường bình thường thôi, là một ngôi trường bình thường thôi. Nói chung những cái chuyện kỳ lạ mà các bạn đang nghĩ ra ấy, mình biết là các bạn đang nghĩ ở trong đầu, nó không có đâu. Nó chỉ là những câu chuyện là
Chúng mình cũng đi học, như các du học sinh khác ở nước Mỹ thôi. Nhưng mà thực ra cái môi trường ấy nó cũng sẽ có cái điểm hay của nó. Và nhiều khi là mình nên hỏi trước, mình nên tìm hiểu trước khi mà mình, kiểu để mình có thể vượt qua được cái định kiến của mình. Nếu như mà mình không vượt qua được cái định kiến đấy thì mình đã không có một cái trải nghiệm, du học Mỹ như mình đã có. Cái lễ tốt nghiệp của mình đương nhiên là nó cũng không được như các lễ tốt nghiệp hoành tráng mà mọi người nhìn thấy ở trên mạng rồi. Mình, tốt nghiệp online, nhưng mà mình cũng không thể chấp nhận được là mình không có ảnh tốt nghiệp ở Mỹ, thế nên là mình đã nhờ chị bạn mình là cho mình mượn cái gown, graduation gown, cái mũ này, mượn luôn bằng tốt nghiệp để chụp ảnh luôn. Cái câu chuyện là cái năm đầu tiên mình sang Mỹ ấy, thì lúc đấy gần đến cuối kỳ mình có nghĩ là "Thôi chết rồi!" Tại vì mình chơi với toàn các chị, thì không biết là khi mình tốt nghiệp, bố mẹ mình đến rồi, kiểu, giới thiệu bạn bè thì không có bạn bè nữa, bạn bè tốt nghiệp hết rồi, thì lúc đấy, kiểu, trông nó hơi, kiểu, loser thảm hại ấy, thì làm thế nào nhỉ? Nhưng mà đến đấy, Covid, thì cái giây phút mà mình đứng ở đấy mình chụp ảnh, mình rất hạnh phúc khi được chụp ảnh với cả 3 người bạn, với bộ quần áo, graduation gown mượn và một cái bằng mượn, một cái mũ mượn. Nói chung là cũng là một cái, đối với nhiều người nghĩ thì cũng sẽ thấy là cũng hơi tiếc, mình cũng hơi tiếc thật, bởi vì không có được một cái lễ tốt nghiệp như là mọi người. Nhưng mà nó cũng là một cái trải nghiệm đặc biệt và chắc là cũng sẽ ít người có được. Mình cũng cảm thấy rất may mắn và vui là mình đã lựa chọn đi du học ở trường mình. Bởi vì mình cũng có được một trải nghiệm học tập rất là tốt. Mình học được rất nhiều những cái kiến thức mà thực ra là rất là hữu dụng cho cuộc sống hàng ngày, cho cái sự phát triển con người của mình. Và cũng đã có được những cái mối quan hệ cuộc sống rất là tốt, rất là ấm áp, mà nó cũng giúp mình định nghĩa lại được là những cái giá trị mình mong muốn có trong cuộc sống là gì. Nên hãy vượt qua, đi du học là phải vượt qua. Miếng thứ ba là dành cho các thầy cô, các giáo sư của mình ở trường. Các thầy cô ở trường thì cũng sẽ muốn connect với chúng mình như là những không chỉ là học sinh mà là những cái mối quan hệ mà bạn bè tốt thôi. Như là thầy mình thì có invite các cái học sinh, thầy và vợ thầy đã chuẩn bị một cái bàn ăn rất là thịnh soạn rồi. Thì mình chỉ nhớ là hôm đấy bọn mình ngồi và nói chuyện và cười rất vui vẻ với nhau trong vòng 3-4 tiếng, vừa ăn vừa nói chuyện vừa kể chuyện và ai cũng nói. Mình thì luôn muốn có lại được cái trải nghiệm đấy, vì cái giây phút mà được gắn kết như vậy trong một cái bàn ăn như vậy, trong một cái không gian như vậy nữa. Mặc dù là đa văn hóa, nhưng mà lại có một cái sự đồng nhất, cái sự đồng cảm, rất là vui. Nên là mình luôn nghĩ về cái trải nghiệm đấy là một trong số những cái trải nghiệm về xã hội, về văn hóa, và mình luôn muốn mang theo. Ôi, tay chân quá! Cho mình, mình nghỉ một chút. Mình biết là trong quá trình mà các bạn đang, consider các trường thì sẽ nhìn vào ranking khá là nhiều. Tuy nhiên là ngoài ranking thì mình cũng nên consider những cái khác như là vị trí này, con người. Nếu như mà các bạn đã biết những ai mà học ở cái môi trường đấy rồi thì nên hỏi để biết được là cái môi trường đấy nó sẽ như thế nào ấy, nó có hợp với mình không? Mình cũng cảm thấy may mắn là mình đã hỏi, đã có người mà mình biết đang học ở trường đấy. Thế nên là hãy tìm hiểu nhiều hơn. Hãy tìm hiểu nhiều hơn về những gì mà bạn thật sự mong muốn cho cuộc sống ấy, không chỉ là để học nha, nhưng mà cho cuộc sống của mình nữa trong quá trình lựa chọn trường. Thế bây giờ đến bánh cho mình, vì mình là người đã đăng ký vào làm điều này, đã đi học 4 năm và đã tốt nghiệp. Trong 4 năm đấy là mình, bước ra khỏi cái xã hội mình vẫn luôn quen, bước ra khỏi gia đình mình, bước vào những mối quan hệ mới với cả những người bạn mới trong môi trường mới. Nhưng mà mình nghĩ là một trong số những cái core nhất ấy, trong quá trình đấy là mình đã biết bắt đầu cái mối quan hệ với chính bản thân mình. Khi học ở Việt Nam ấy thì mình luôn được biết cái tiếp theo là gì. Mình học xong lớp này mình lên lớp kia, mình làm xong bài kiểm tra này mình đến bài kiểm tra kia. Học đại học ở đâu cũng vậy thôi, đấy là một cái giai đoạn mà mình phải tự quyết định mất rồi. Thì thay vì là sợ cái sự quyết định đấy, thì mình dần học được cách là mình thích cái việc đưa ra quyết định. Thực sự là đỡ sợ với cả cuộc sống và thế giới hơn. Mình vẫn quyết định là đi du học tiếp, tức là đang đi du học ở Mỹ thì mình quyết định là mình sẽ đi exchange ở Hàn Quốc. Đi trong vòng một kỳ đấy, mình cũng học được nhiều điều về bản thân, mình cũng không phải là một cái con người rụt rè như trước nữa. Mình vẫn thích văn hóa của châu Á, thích văn hóa của nước ngoài.
của các nước phương Tây và thích cái sự tương tác của những cái văn hóa như vậy và mình học nhiều hơn về điều đấy, học nhiều tiếng hơn. Ít nhất là với bản thân mình ấy, thì mình nghĩ là mình muốn làm những cái gì mà mình có khả năng, mình muốn làm những gì mà mình biết là mình có thể làm được, thì mình học thêm nhiều về điều đấy và cũng mất khá là nhiều thời gian để mình có thể đưa ra được cái kết luận và chấp nhận cái kết luận đấy với mình. Như các bạn có thấy là mình đi du học 4 năm, mình cũng ở lại Mỹ thêm một chút, nhưng mà mình đang ngồi ở đây, mình đang ngồi trong một túp lều ấm cúng nhưng mà không ở Mỹ, ở Hà Nội, Việt Nam. Hồi đấy mình cũng nghĩ là nếu như mà mình có bị Covid mà mình đi thì mình cũng đi luôn, không quay lại nữa. Thế nên là khi có một cái sự lựa chọn là thôi bây giờ quay lại đi thì mình nghĩ là, mình cũng muốn được gặp gia đình, mình cũng muốn được ở gần bên những người mình yêu thương, thì mình quay trở lại. Và quay trở lại thì, mình vẫn mang chứ, mình vẫn mang những cái giá trị mình học được, những cái bài học mình học được, những cái mối quan hệ mình học được, mình biết được trở về với Việt Nam và mình bắt đầu tìm tìm kiếm và xây dựng một cuộc sống mới. Lúc đấy những cái giá trị mà mình muốn tiếp tục theo đuổi là những giá trị văn hóa, cái sự tương tác giữa giá trị của Việt Nam, của châu Á với cả giá trị phương Tây. Nên là mình lựa chọn làm ngành nghề ở những cái lĩnh vực như vậy. Và mình cũng lựa chọn môi trường cũng có một cái giá trị đa văn hóa như thế. Nếu như mà có một ai đấy ngoài kia ở trên mạng có nói là các bạn đi du học mà về Việt Nam là các bạn, kiểu, không học được gì, các bạn không làm được gì thì mình nói là "Không, bạn bạn" vì không phải như thế. Không phải là mình cứ học được cái gì là mình phải sử dụng nó một cách nó quá là máy móc, mà nhiều khi nó là những cái trong tư duy rồi, những cái thay đổi trong tư duy, những cái thay đổi trong nhận thức, mà mình đã học được. Và cái đấy nó sẽ là những cái đẩy đi những cái giá trị xuyên suốt, kể cả trong quá trình là bạn có tiếp tục ở Mỹ hay là bạn trở về Việt Nam, hay là đi bất cứ đâu. Miếng bánh này ngon nên mình cũng muốn dành tặng cho các bạn. Các bạn, sắp đi du học, các bạn đang đi du học nữa. Ừm, nói chung là cuộc sống du học nó cũng sẽ không phải lúc nào cũng màu hồng, nó cũng sẽ có lúc chua, cũng sẽ có những cái lúc nó ngọt, cũng sẽ có những lúc mà nó khó khăn, nó vui, nó bất ngờ, nó ấm áp, hơi lạnh. Nếu mà bạn ở những cái vùng nhiều tuyết thì nó hơi lạnh. Nhưng mà mình cứ ăn đi, vì mình đã đưa ra sự lựa chọn rồi, thì hãy cố gắng, đi cùng nó. Bởi vì là dẫu gì nhá, dù bất cứ chuyện gì có xảy ra thì cái bản thân bạn khi mà đi du học xong ấy sẽ thay đổi rất là nhiều. Và cái con người đấy nó sẽ là một cái con người, ờm, trưởng thành. Nếu như mà các bạn hỏi mình có nên đi du học hay không, thì mình nghĩ là mình sẽ luôn nói là nên. Tại vì bản thân việc đi du học nó chỉ là việc bạn đưa mình sang một cái môi trường hoàn toàn mới, thì chỉ có thể bằng cách đấy mà bạn mới có thể nhìn ra được, thứ nhất nhá, là cuộc sống này nó còn bao la như thế nào, thế giới này nó còn rộng bao nhiêu. Mình chỉ là một hạt cát rất nhỏ trong cuộc sống này thôi. Nó còn rất nhiều điều vô vàn khác. Nhưng mà cùng lúc đấy, bạn cũng sẽ nhận ra là chỉ là một hạt cát mà cái khả năng của bạn nó có thể tới được đến mức nào. Một hạt cát thôi mà bạn có thể đi đến bất cứ nước nào, bạn vẫn có thể vui vẻ, vẫn có thể hòa đồng, vẫn có thể nói chuyện với cả những người bản địa ở đấy và vẫn có thể sống sót. Thì cái khả năng của bạn thực ra là nhiều hơn bạn nghĩ. Và nhiều khi là những cái mối lo lắng của bạn về cuộc sống hiện tại bạn cảm thấy nó rất là nặng nề thôi, nhưng mà so với cái thế giới ngoài kia, so với cuộc sống ngoài kia thì nó thực ra là nó cũng không không căng thẳng đến mức như vậy. Thế nên là hãy đi, nếu như có sự lựa chọn, nếu như có quyết tâm và nếu như bạn thực sự mong muốn thì hãy đi. Hãy đi và ăn cái miếng bánh này, để có được những cái góc nhìn mới cho chính mình. Và ăn xong thì hãy quay về đây và chia sẻ với mình xem là miếng bánh của bạn là như thế nào nhá. Đó là miếng bánh du học của mình. Và các bạn thấy đấy, sau tất cả thì du học is just a piece of cake. Ồ, thôi. Ờ. Ok, lại nhá. Giữ cho em. Được á. Ok ạ.